Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Vietnam Innovator. Ngày hôm nay chúng ta đang có mặt ở tại TechSpace ở tại Hà Nội. Một không gian rất là đẹp là dành cho các bạn trẻ và các bạn lớn tuổi cũng có thể hưởng thụ được cái thời gian mình ở bên đây. Ngày hôm nay chúng ta có khách mời là chị Ngô Thu Phương đến từ Vietinbank, hiện nay đang giữ vị trí là giám đốc phát triển sản phẩm cho khối bán lẻ. Xin chào chị Phương. Xin chào các độc giả của Vietcetera, cảm ơn Cường. Hôm nay đã có một cái cơ hội để mình trao đổi với nhau. Thật ra là hôm nay cũng là một cách rất là tình cờ để biết đến chị Phương là thông qua em gái của chị Phương cũng gặp ở một cái sự kiện do Vietcetera tổ chức. Nên là hôm nay là rất là muốn chia sẻ về cái background của chị Phương trước, là cũng là từng là học ở nước ngoài về, sau đó thì trải qua một số các cái công ty khác nhau và bây giờ thì chị đang làm về mặt sản phẩm. Thì chị có thể chia sẻ hơn một chút cho các bạn nghe được không? Thực ra thì mình là có khoảng hơn 11 năm là sống ở châu Âu từ lúc bé, chứ không hẳn là chỉ là mỗi cái khoảng thời gian giai đoạn mà du học. Lúc bé thì sống cùng với gia đình, sau đấy thì mình có khoảng 6 năm du học tại Pháp trong mảng tài chính, ngân hàng. Lúc mà về Việt Nam thì mình cũng làm việc tại Ernst Young Việt Nam. Sau đấy thì mình đã công tác tại Vietinbank và gắn bó cho đến bây giờ. Đúng là một cái lộ trình truyền thống của một gia đình Việt Nam chẳng hạn, là học xong cái là chúng ta sẽ vào Big Four, sẽ làm audit, sẽ làm những cái công việc cơ bản đó và gần như là mình sẽ cống hiến rất nhiều tiếng đồng hồ của một ngày và sau đấy mình sẽ nhảy ra ngoài. Thì không biết là lý do gì mà chị lại lúc đấy là chọn giữa Ernst Young, tại vì sau 2 năm thì được coi là chị đã được họ vắt cho đủ để mình có các cái trải nghiệm rồi. Nhưng mà tại sao lúc ấy chị lại nhảy sang ngân hàng? Đúng thì nó cũng là một career path khá là traditional, tức là mình sẽ được đào tạo tại Big Four, tại công ty kiểm toán, vì đúng đấy là một cái lò đào tạo nó rất là khuôn phép, từ cách làm việc, cách mình trao đổi với đồng nghiệp, cách làm việc với đối tác khách hàng. Thì sau 2 năm được đào tạo như vậy thì thực ra cái cơ hội mà mình đến với Vietinbank thì cũng chia sẻ là lúc đấy ông xã mình là đi audit tại Vietinbank và về nói với mình là trời ơi, ở đây nó thật là một cái môi trường làm việc rất là hay. Đấy là thông qua ông xã kể lại, tại vì mình cũng ban đầu cũng có một cái rào cản tâm lý, nghĩ rằng là nếu mà mình làm việc ở Big Corp mà lại là banh nhà nước thì nó sẽ là như thế nào. Thực sự là lúc mà mình mới đi làm ở Ernst Young thì đi du học về, được làm việc môi trường nước ngoài, được ăn mặc đẹp. Mình làm hồi đấy là làm tại cơ quan là office là tại DU. Thế thì mình sẽ chuyển sang với bên Vietinbank sẽ như thế nào khi mà cái view lúc đấy cách đây 10 mấy năm nó là một cái banh nhà nước. Nhưng thực sự khi mình chuyển sang như vậy và nó thay đổi về cái tư duy ban đầu rất là khác, là phụ nữ tìm một cái công việc nào đấy nhàn hạ để mình có thời gian chăm con. Thì mình vào đây mình bị cuốn bởi các cái cơ hội mà Vietinbank trao cho mình, được tham gia, được phát triển, thực sự là phát triển đấy. Tại vì cái background ban đầu của mình nói thật là kiểm toán, thực ra học về tài chính ngân hàng nhưng thực sự mình cũng chưa được build up một cái gì đâu. Nhưng mà tham gia dần dần, được cuốn hút, được nói thực sự là các anh chị senior rồi các sếp trực tiếp giao cho những cái cơ hội để phát triển bản thân. Và mình cũng khám phá ra rằng là đúng thực là những cái mà cơ hội trao cho mình nó là những cái cơ hội thật sự tốt cho mình phát triển. Thì mình cũng thấy quý giá những cơ hội đấy. Sau khi chị tham gia vào Vietinbank, hồi ban đầu thì cũng là phụ trách cái mảng rủi ro, quản lý rủi ro. Tuy nhiên thì hiện nay chị đang phụ trách một cái mảng khá là mới liên quan đến cái trải nghiệm khách hàng hoặc là cái hành trình của khách hàng, cái customer journey. Tại sao lại có thể một người với profile đang làm audit, đang làm risk mà lại chuyển sang làm liên quan đến digital và liên quan đến product? Đấy là một cái khá là thú vị để cho các bạn thấy rằng là khi mà bổ nhiệm một cái nhân sự vào một cái vị trí thì Vietinbank nhìn vào rất là nhiều yếu tố, cái kinh nghiệm của bạn, nhưng mà cũng nhìn vào một cái yếu tố cái khả năng phát triển của con người bạn và cái định hướng của bạn. Thế thì cái case của mình là mình làm risk. Thường thì mọi người sẽ đặt câu hỏi là tại sao lại đặt vào product. Tuy nhiên là lãnh đạo của mình thông qua các cái cơ hội đi theo các cái dự án mà Vietinbank hồi đấy xây dựng, các cái dự án để phát triển, thì thấy rằng mình có một cái năng lực cốt lõi. Đấy là mình rất là nhạy cảm và quan tâm đến cái khách hàng. Cho nên khi mình làm bất cứ một cái việc gì đó, mình sẽ nhìn ở cái view của ngân hàng như thế nào, khách hàng như thế nào. Đấy là một cái yếu tố mà mình nghĩ là nó sẽ khá là quan trọng cho một cái người mà xây product. Và vì mình được trao nhiều cơ hội làm các cái dự án, các cái project, thế cho nên nó cũng gắn nhiều với câu chuyện là chuyển đổi số. Thế cho nên lúc đó, tại cái thời điểm đấy thì Chủ tịch Vietinbank, các sếp, ban lãnh đạo cũng quyết định rằng là sẽ bổ nhiệm mình làm Head Product.
và head product của một cái mảng rất là lớn là cover cả FD, saving, payment và lending. Trước đó thì nó là hai bộ phận độc lập. Thế cho nên khi mà từ risk mình mới là chỉ là phó phòng, mình đã được bổ nhiệm lên trưởng phòng, như vậy trưởng phòng một cái department gộp vào thì để thấy rằng là một cái cơ hội rất lớn, nó có những cái risk trong đấy. Tuy nhiên là ban lãnh đạo vẫn tin tưởng mình. Và ngoài ra thì ngoài là cái vị trí head product của mảng retail thì mình cũng được đào tạo để làm các cái vị trí board member tại các cái công ty con của Vietinbank. Thì các sếp cũng quan điểm rằng là nó là một cái cơ hội để cho mình đào tạo các kỹ năng quản lý, nhưng nó cũng là một cái view để mình hỗ trợ các cái công ty con. Tức là nó có rất nhiều yếu tố để thấy rằng là cái career path ở Vietinbank thật sự là được các ban lãnh đạo quan tâm, chú trọng và xây dựng cho nhân viên. Nếu mà chị nhớ lại cái ngày mà mình được bổ nhiệm thì tuy nhiên là hồi đó không bàn tán nhiều, đó là một cơ hội rất lớn vì đang từ phó phòng trở lên trưởng phòng của một cái đơn vị lớn như vậy, thì cùng song với cả cơ hội đó thì nó là một cái áp lực rất lớn. Thì vừa là những người anh chị đã ngồi nhiều năm ở chỗ đó rồi và mình bây giờ trở thành lãnh đạo, hồi đó chị cảm giác như nào? Hồi đó là các cái cách thức mà chia sẻ cái cảm giác của mình thì run lắm. Ngày đầu tiên mình lên vị trí trưởng phòng, phụ trách nhiều mảng. Về mặt nghiệp vụ phải nói rằng mình sẽ phải nỗ lực rất nhiều để mình có thể học hỏi, để hỗ trợ. Thì mình cho đến ngày hôm nay mình phải cảm ơn các đồng nghiệp của mình, đồng nghiệp, các bạn cán bộ cũng như là các bạn phó của mình đã support. Ngoài ra thì các đồng nghiệp trong division, những cái head trong division retail cũng hỗ trợ rất mình, và quan trọng nhất là các sếp phụ trách ở bên trên. Thực sự các sếp của Vietinbank nó là một hình ảnh khá là tuyệt vời, tức là trẻ, tham vọng, hỗ trợ và rất là care đến cho các cái lãnh đạo cấp dưới để làm sao mà mình kiểu đúng nghĩa là đồng hành với mình trong cái con đường phát triển. Mình build up cho Vietinbank, build up cho bản thân mình, thì mình luôn luôn có những cái cá nhân như vậy đồng hành cùng support, thật đúng nghĩa là support luôn ấy. Trước khi mà chúng ta nói về cái việc là cái cách thức mà mọi người nhìn vào các cái doanh nghiệp nhà nước, về cái việc là product, sau khi mà chị đã nhận được cái vị trí đó, những cái ngày đầu rất là vui, hứng thú, nhưng mà đến bây giờ là cũng đã một thời gian rồi thì sẽ có những cái lúc mà nó khó khăn, những cái lúc mà chị phải đưa ra quyết định. Thì ở đây rất là quan tâm đến cái việc là khi mà mình phải đưa ra một quyết định thì trong Vietinbank thì thường nó sẽ phải như thế nào, là quyết định của toàn thể mọi người, hay là chị sẽ chỉ đạo là đây là cái đường lối đi của chúng ta và chúng ta sẽ phải theo? Cái đặc thù của Big Four cũng như là đặc thù của Vietinbank ấy, thì mọi quyết định nó cần một sự cẩn trọng. Tuy nhiên là cái sự cẩn trọng đấy được đặt trong một bối cảnh thị trường hiện nay, mình cần phải speed up. Thế cho nên mình đưa ra cái quyết định nó cẩn trọng không có nghĩa là mình bị delay, mình bị chậm. Và nó sẽ có một tập thể mọi người cùng hướng tới cái việc đấy thì nó sẽ support cho nhau. Nhất là cái mảng product như mình làm, nó cần nhiều cái sự đổi mới, cần nhiều cái sự quyết liệt. Thì ban lãnh đạo Vietinbank trao cơ hội cho, thật sự mình nói là trao cơ hội và support một cách mạnh mẽ. Ở trong Big Four, mình hay gọi Big Four là ở đây là BIDV, Vietcom, Vietinbank, Agribank ấy, thì ban lãnh đạo của Vietinbank mình thực sự thấy rằng là rất là đồng hành cùng nhân sự như mình để làm những cái chuyển đổi nó quyết liệt, và cần những cái sự coi như là hỗ trợ và trách nhiệm của ban lãnh đạo ở việc bảo vệ những cái dự án như thế. Thì cái đấy là cái đáng quý mà nó giúp cho bộ phận product cũng như là toàn bộ cái mảng retail của Vietinbank hoặc là bộ phận kinh doanh của Vietinbank có được cái chỗ đứng trên thị trường như hiện nay. Cái nhận thức của con người thường là cái ngành ngân hàng là cái ngành của đàn ông. Vì đa số nếu mà chúng ta hình dung là nếu mà gọi banker và chúng ta đi gặp banker chúng ta hình dung là một người đàn ông mặc suit và có thể lớn tuổi và cao to, nhưng mà không đâu, mình lại đi hình dung ra một người phụ nữ nhỏ nhắn linh lám. Thì chị có cảm thấy trong cái lĩnh vực của chị đang làm sau hơn 10 năm như vậy thì đó có phải là cái lĩnh vực của nam giới không, hay là nó có cơ hội cho người phụ nữ tham gia vào được? Thực trước tiên thì nó sẽ có cơ hội cho tất cả ai đam mê, không phân biệt giới tính, mình nghĩ là như vậy. Cái thứ hai nữa thì đúng như bạn nói, có thể số đông hiện nay của cái mảng lĩnh vực finance, tài chính nó phần lớn là nam giới. Tuy nhiên thì mình suy nghĩ rằng nó vẫn có cơ hội cho phụ nữ mình.
Nhất là mảng product của mình nó cần cái tính hướng tới khách hàng rất là lớn, tức là mình care, mình quan tâm, vì bây giờ xây product nó rất là customer centric, bạn phải quan tâm nhiều đến cái trải nghiệm của khách hàng. Thì mình nghĩ ở đâu đấy, mình không nói là phân biệt giới tính nhé, là người phụ nữ vẫn có cái sense tốt hơn. Thực ra cái câu chuyện của bạn cũng để nói rằng đúng, nhiều đối tác trước khi gặp mình sẽ nghĩ là có ai đấy rất là cứng, hoặc là kiểu thương trường mà sẽ finance mà sẽ là nhưng mà khi họ gặp thì họ thấy không phải là như vậy. Mình nhẹ nhàng nhưng mà mình vẫn được việc, và mình nghĩ là đấy cũng là một cái chia sẻ cho các bạn trẻ. Khi bạn muốn thành công thì cái hình ảnh bên ngoài và cái cách bạn tương tác với đồng nghiệp, với đối tác cũng rất quan trọng. Bạn phải xây dựng cho một cái hình ảnh cá nhân mình. Trước tiên là mình hay nói đùa là bạn có phải đẹp đã. Bạn đẹp người ta sẽ có cảm tình với bạn. Bạn lại giỏi nữa thì bạn lại càng sẽ có nhiều cơ hội. Đấy là cái quan điểm của mình muốn chia sẻ với các bạn. Nhưng mà phải đẹp và giỏi là hai yếu tố quan trọng. Đẹp và giỏi dựa trên nền tảng của mình. Đấy. Vâng. Đấy thì bây giờ có thể quay lại một cái chủ đề mà thực ra là như em là cũng hiện nay thì cũng đang gọi là trong giai đoạn mà có thể tìm xem là cái thị trường nó đang ra sao, tại vì là tất cả mọi thứ đang diễn ra như kiểu các cái công ty công nghệ đang sa thải, rồi là các cái suy thoái kinh tế đang diễn ra, thì các cái doanh nghiệp từ bất động sản đến ngân hàng tài chính đến tất cả các cái lĩnh vực khác nhau họ đều đưa vào tư thế là đang đề phòng, và gần như là tuyển dụng các thứ thì họ sẽ giảm đi. Tuy nhiên là nếu mà xem vào thì chắc rằng là như cá nhân em chẳng hạn thì em không bao giờ đi tìm một cái công việc là mở một cái trang web của Vietinbank và xem là các cái open position đấy là gì. Đâu đó mình sẽ coi là phải có các cái mối quan hệ, phải có người giới thiệu thì may ra mới vào được. Thì bằng cách nào mà các bạn trẻ bây giờ có thể là quan tâm hơn, và liệu có dễ vào hay không, hay là cái quá trình nó đang như thế nào? Thực sự thì trước hết là Vietinbank có những cái hình ảnh nào để hướng tới các bạn đã, để cho các bạn quan tâm. Giống như Cường nói là nghĩ đến một cái hình ảnh có thể nó hơi khuôn phép ở một góc độ, ở một doanh nghiệp lớn. Nhưng thực ra thì Vietinbank có những cái chuyển mình rất là lớn. Chuyển mình lớn từ trong cái việc chất lượng dịch vụ khách hàng, sản phẩm dịch vụ khách hàng, và ngay cả cái việc là thu hút những cái nhân tài trẻ và đem những cái cơ hội đấy. Thì mình nghĩ là trong thời gian vừa qua bên khối nhân sự của Vietinbank cũng đã có những cái bước tiến rất là lớn về việc thay đổi cái hình ảnh cũng như là cái thu hút của các cái nhân sự trẻ. Và cũng để cho các bạn thêm một cái thông tin là hiện nay đúng như Cường nói là cái thị trường kinh tế nó có những cái biến đổi khó khăn ấy, thì để thấy rằng là làm việc ở một cái doanh nghiệp lớn nó sẽ có một cái độ an toàn và nó vẫn bảo đảm cho các bạn về thu nhập. Thêm nữa là nếu như mà doanh nghiệp đấy lại có những cái cơ hội và những cái career path nó rất là clear cho các bạn, thì đấy là một cơ hội đáng xem xét cho các bạn để lựa chọn. Nói về cái việc là hiện nay có rất là nhiều các bạn Việt Nam học ở nước ngoài về, và ngay lập tức bây giờ là sẽ có cái xu hướng là sẽ về Việt Nam và tìm công việc ở Việt Nam. Thì không biết là bây giờ nếu mà đối với cả những bạn đấy thì các bạn sẽ có một cái gọi là mong muốn là mình đã bỏ ra rất nhiều thời gian, bỏ ra rất là nhiều tiền để học, và bây giờ mình quay trở lại, nhưng mà ví dụ vào các công ty kiểu như Vietinbank họ có thể là sẽ đánh giá bảo ok đây là công ty nhà nước này, xong rồi là có thể lương bổng sẽ không được cao này, thì bao giờ tôi mới kiếm lại được cái tiền mà tôi đã bỏ ra để đi học? Thực ra thì nói về tổng thu nhập của Vietinbank đối với các bạn, mình cứ nói là các bạn mới đi nhé, thì nó cũng không quá là thấp so với thị trường. Nó khá là cạnh tranh ở góc độ tổng thu nhập của các bạn. Còn lại cái yếu tố mà các bạn đánh giá là làm sao để mà các bạn thu hồi lại cái vốn mà đã bỏ ra ấy, thì nó là phải là một cả quá trình. Các bạn nên đánh giá tổng thể cái sự đầu tư đấy. Không nên so sánh ở cái mức thu nhập ở những cái năm đầu đời. Mình nên so sánh là cũng một cái bạn như vậy sẽ làm ở fintech hoặc là làm ở Vietinbank nào, thì mình có thể khẳng định là mức thu nhập nó sẽ là rất là hấp dẫn cho các bạn. Thì cái đấy cũng là một cái thêm điểm cộng nữa để cho các bạn suy nghĩ. Còn lại thì ngày hôm nay cái case của mình đã chia sẻ là các bạn hoàn toàn có thể thành công nếu mà các bạn nỗ lực, không xét đến các cái yếu tố khác. Các bạn trẻ thì là đối với cả chị, các bạn trẻ là bao nhiêu tuổi? Thì để rõ hơn xem là những cái bạn trưởng ban trưởng phòng là... Các bạn trẻ ở đây, các bạn mà tất nhiên là các bạn cũng cần phải trải qua một cái thời gian. Ví dụ như các bạn trẻ mới ra trường, các bạn sẽ làm việc ở các cái vị trí thì cũng phải từ 3 đến 5 năm. Sau đấy thì các bạn bắt đầu lên các cái cấp là senior, và từ cái vị trí senior đấy thì các bạn có thể thi tuyển ở các cái vị trí head. Như vậy thì một cái career path tối thiểu là 5 năm đến 8 năm là các bạn có thể lên một các cái vị trí head như mình. Nếu mà chúng ta so với cả cái quy trình trước đây ấy, thì chúng ta sẽ cần cống hiến bao nhiêu thời gian, bao nhiêu năm thì như chị chia sẻ là 8 năm đấy. Nhưng mà trước là 8 năm. Bây giờ tại vì head product như mình là cũng là một vị trí phụ trách đến từ 30
cán bộ trở lên. Thế cho nên mình cũng nghĩ rằng là tối thiểu các bạn cũng cần từ 5 đến 8 năm để các bạn có những cái tích lũy về mặt trải nghiệm, kinh nghiệm công việc thì các bạn lên thêm các vị trí hết. Như thế là nó cũng khá 5 đến 8 năm thì thực ra cũng là rất là nhanh. Nếu mà so với cả các cái doanh nghiệp nhà nước thì chắc rằng mình sẽ phải cống hiến ví dụ là 15, 20 năm thì bắt đầu mình lên được những cái vị trí như vậy. Ngày xưa thì nó phải hơn đấy, nó phải hơn đến hơn 10 năm đấy. 15 năm như bạn nói đấy. Như vậy thì là Vietinbank rõ ràng theo các cái chính sách của thu hút nhân sự thì đang gọi là đốt cháy một số cái giai đoạn mà trước đây đang quá lâu dài. Nhưng mà hiện nay thì nếu mà chúng ta nói về cái gọi là các cái triển khai những cái sản phẩm mà đuổi theo được các cái ngân hàng tư nhân ấy, thì liệu chỗ đấy mình có đốt cháy được giai đoạn hay không? Thực ra mình sẽ không dùng từ đốt cháy giai đoạn mà mình sẽ dùng từ là mình được phép và được sự coi như là trải nghiệm sandbox khi làm các cái sản phẩm dịch vụ. Có điều là cái sandbox đấy mình vì là ở một cái vị trí tại một cái big corporate state bank như mình ý, thì nó sẽ phải xét đến các yếu tố hiệu quả và các yếu tố khác. Mình nghĩ rằng là để tạo được cái độ cạnh tranh thị trường thì cái cơ chế mở ra cho phép làm product sandbox là một cái rất là đáng quý của Vietinbank. Mình cứ không đốt cháy giai đoạn, mình sẽ dùng từ là nó đã có theo các quy trình và mình bỏ qua một số quy trình. Còn ở đây thì mình nhận diện các cơ hội và mình đi thẳng đến cái cơ hội đấy để mình khai thác xây dựng nó, và mình thấy là nó ok thì mình sẽ grow nó. Thì ở góc độ product thì mình xin phép được nhìn nhận như vậy. Thực ra là nếu mà xem vào cái thị trường ngân hàng ở tại Việt Nam ấy, thì hiện nay thì cái thị trường Việt Nam mình thực ra là cũng 100 triệu dân. Tuy nhiên là có rất là nhiều các ngân hàng khác nhau. Nhưng mà nếu mà để nói đến một số các ngân hàng mà đang đi trước trong cái gọi là lĩnh vực là chuyển đổi số và họ đang chuyển mình, thì ví dụ như kiểu là Techcombank, VPBank họ đang đi rất nhanh và họ có một số các cái gọi là initiative mà người dùng đã biết đến rồi. Chị đánh giá như nào về cái sự khác biệt của Big Four và ngân hàng tư nhân? Cái điểm khác và điểm pros and cons nó nằm ở đâu? Thực ra thì đúng như Cường nhận diện, nó sẽ không có mẫu số chung cho tất cả. Các ngân hàng cổ phần thì họ có được một cái nguồn lực và họ đã show ra là họ rất speed up trong cái lĩnh vực chuyển đổi số. Họ đầu tư rất lớn về mặt nền tảng công nghệ cũng như là việc build product. Còn lại đối với cả Vietinbank hoặc một số các cái state-owned bank thì mình nói rằng là nó không phải là nó không được speed up. Bản thân là ban lãnh đạo Vietinbank cũng nhận diện và đầu tư rất lớn cho cái việc chuyển đổi số, một cái nguồn lực rất lớn. Nhưng mà vì mình start ở một cái điểm mình đã có những cái nguồn lực, cái cấu trúc nguồn lực, những cái nền tảng hệ thống, cho nên lúc mà build up như vậy sẽ cần một cái xây dựng nó tổng thể. Tức là Cường thấy rằng là các bank kia họ có thể đầu tư nguyên, tại vì cái nền tảng họ đang khác biệt giữa cái nền tảng của Vietinbank. Đó. Thế thì đi trước hay đi sau hay đi như thế nào, miễn là mình đi cho nó thành công và mình có những cái target rất là cụ thể. Thế cho nên mình cũng trong một cái hội nghị chuyển đổi số gần đây với cả các đối tác, mình ngồi cạnh bên Cách và bên Techcombank thì mình thấy rằng là nó sẽ không có mẫu số chung. Tuy nhiên là các bên đều có những cái hướng tới là để một cái trải nghiệm số tốt nhất cho khách hàng. Và mình chia sẻ ở đây một cái nữa là Vietinbank có một cái lợi thế, đó là có một cái hệ sinh thái các cái đối tác khách hàng doanh nghiệp rất là lớn. Và bản chất ở đây thì mình sẽ cùng khai thác, cho nên mình rất thích cái câu là mình sẽ trở thành cái digital partner của chính các cái đối tác khách hàng doanh nghiệp. Tức là một mô hình kinh doanh mình nghĩ rằng nó sẽ hiệu quả để nó bảo đảm cho cái câu chuyện cẩn trọng của Vietinbank. Và một cái câu chuyện là mình chuyển đổi số cùng với các đối tác mình, và bản thân bank cũng chính thành những cái đối tác partner, digital partner. Và như vậy thì nó đúng theo cái concept là mình sẽ xuất hiện trên các kênh của đối tác và đưa cái sản phẩm dịch vụ tài chính đến một khách hàng một cách rất là tinh tế. Nó không còn là tôi đến, câu chuyện mà đến giao dịch tại bank nó đã không còn xảy ra nhiều nữa rồi. Giao dịch trên kênh số của bank nó cũng sẽ dần dần có cái độ thay đổi. Và như vậy thì xuất hiện trên kênh của đối tác nữa thì nó là một cái điều tuyệt vời về mặt kinh doanh, về mặt business. Thì ở đây thì có vẻ như là Vietinbank cũng vì là một ngân hàng Big Four và cũng là một trong những gọi là ngân hàng có một cái mạng lưới đối tác khách hàng rất lớn rồi. Thì mình sẽ dựa trên cái đó và mình sẽ làm các cái gọi là cái việc chuyển đổi số cho cái nền tảng của mình, chứ không cần phải đi ra bên ngoài để kiếm thêm. Đúng rồi. Đấy, thì cái đấy là một cái tầm nhìn chiến lược mà mình thấy là của ban lãnh đạo mình rất là hay, khai thác phát triển trên chính hệ sinh thái của đối tác, mang lại lợi ích cho chính những cái doanh nghiệp. Tại vì Vietinbank cái nền tảng gốc
vẫn là một cái ngân hàng phục vụ cho các khách hàng doanh nghiệp. Mảng bán lẻ thì được đầu tư chú trọng trong 10 năm gần đây. Vậy thì con đường nào dành cho Vietinbank, mảng bán lẻ của Vietinbank và mảng số hóa của Vietinbank thì mình thấy rằng là phát triển hệ sinh thái của đối tác, scale up được revenue cho đối tác Vietinbank, đồng thời cũng scale up được cho các trải nghiệm của khách hàng Vietinbank thì là một cái rất hay. Thế cho nên trong giai đoạn vừa qua thì mình đã đồng hành cùng rất nhiều đối tác. Nói đơn cử nhưng trong lĩnh vực healthcare mình sẽ đi cùng với các cái đối tác lớn là bệnh viện để cung ứng các cái giải pháp gọi là mua trước trả sau, các cái gói dịch vụ cho chính các khách hàng của các bệnh nhân của các bệnh viện đó. Mô hình đấy sẽ rất là hay và được support, thì mình thích cái tư duy quan điểm kinh doanh như vậy. Khi mà chị Phương nói là đúng là mình đã trải qua một số các cái tương tác như vậy rồi và mình đang xây dựng một số các cái product cùng với đối tác của mình. Thì ở đây rất là quan tâm, tại vì đó là một cái yêu cầu là tất cả các bên đều phải có một cái level gọi là cái độ trưởng thành như nhau thì mới có thể cùng nhau phát triển được. Thì bây giờ chị đánh giá như thế nào về cái độ sẵn sàng của các cái đối tác của mình? Mình có thể nói rằng là một sự sẵn sàng khá là lớn. Đúng như Cường nói, nó phải có một cái nền tảng công nghệ tương tác với nhau được thì mới phát triển được kênh số ở trên các kênh của đối tác như vậy. Đồng thời nó quan trọng là khi mà trao đổi với các anh chị chủ doanh nghiệp như vậy, mặc dù họ làm trong các lĩnh vực khác nhau, transportation này, healthcare này, nhưng mà họ đều có một cái tư duy tài chính và họ còn comment lại cho các cái sản phẩm dịch vụ của ngân hàng. Vì câu chuyện cuối cùng end of day là mình sẽ phục vụ chính những khách hàng của hai bên có cùng chung với nhau. Thì cho nên sẽ cố gắng tối đa về chất lượng dịch vụ tốt nhất. Nó không phải là câu chuyện tôi làm một cái gói tài chính cho một cái khách hàng để họ có thể sử dụng chi tiêu, mà tôi serve đúng cái đối tượng đấy với một cái trải nghiệm tốt nhất mà đưa ra cái yêu cầu từ hai phía đối tác và Vietinbank phải đáp ứng được. Thì rõ ràng đó là một cái lợi thế nhất định của Vietinbank so với cả các ngân hàng khác. Tuy nhiên thì ví dụ đấy là nếu mà chúng ta nói về gọi là corporate banking, nhưng mà ngân hàng bán lẻ và cái khối bán lẻ thì người dùng thì thật ra là như nhiều bên đánh giá thì là người dùng hoặc là user Việt Nam ấy, hoặc là các cái khu vực Đông Nam Á nó không loyal, và khi mà mình có giảm giá chỗ này giảm giá chỗ kia thì mình sẽ dùng rất là nhiều các cái ví khác nhau chẳng hạn, hoặc là các cái nền tảng khác nhau. Thì bây giờ làm sao mà mình đảm bảo được cái việc là những retail consumers hoặc là consumers của mình sẽ ở lại với cái nền tảng của mình? Đấy cũng là một cái yếu tố mà khi mình nói là mình khai thác trên hệ sinh thái. Vì nếu như mà mình như một số banh cổ phần ý, họ đốt tiền để acquire khách hàng tại một cái thời điểm để họ mở tài khoản, họ sử dụng một cái gì đấy, đưa ra rất nhiều cái voucher khuyến mãi, nhưng mà sẽ có một lượng ở lại với banh và có một lượng sẽ ra đi, và banh sẽ mất rất nhiều nguồn lực. Trong khi đó cái cách đi của Vietinbank, mình biết đúng cái target customer họ cần, họ có nhu cầu, họ đến kênh của các đối tác họ cần sử dụng, và lúc đấy Vietinbank xuất hiện về cái vai trò hỗ trợ các dịch vụ tài chính. Họ là những khách hàng thực, nó là những khách hàng, ở đây mình nói khách hàng giàu, ở đây là giàu về cái chất lượng khách hàng, nó là như vậy. Thế cho nên cái chiến lược mà mình đi với hệ sinh thái đấy, nó là một cái chiến lược nó đã rất là hay ngay từ đầu, nó loại bỏ được cái phần mà như Cường nói. Ngoài cái đấy ra thì bây giờ nói về là cái thị trường, cái cơ hội đã nằm đấy rồi. Tuy nhiên là khi mà chúng ta đầu tư, chúng ta cần phải bỏ tiền ra và chúng ta cần phải tập trung cái lực lượng vào cái việc này. Thì hiện nay thì Vietinbank chị đang đánh giá là đang diễn ra như thế nào? Nó bị quá chậm hay không? Hay là các cái quy trình nó liệu nó có đang hỗ trợ cho cái việc là mình đã để mình tận dụng cái nền tảng mình đã có không? Mình nghĩ là các cái yếu tố điều kiện bắt buộc thì nó vẫn có cho một cái process của cái việc đầu tư chuyển đổi số. Nhưng mà cái key driver ở đây là cái định hướng của ban lãnh đạo của người đứng đầu, của chủ tịch, của tổng giám đốc và toàn bộ ban lãnh đạo Vietinbank thì nó rất là quyết liệt. Thì tất cả những cái khó khăn, những cái đấy mình nghĩ là giải quyết được trong cái việc đầu tư một cái nguồn lực. Tại vì một cái gói chuyển đổi số nó sẽ là một cái nền tảng đầu tư rất là lớn, nhưng có cái sự quyết liệt đấy thì mình nghĩ là sẽ speed up lên được mọi thứ. Và nó đã chỉ ra được rất là nhiều case mà khi có cái sự support như thế của cái người đứng đầu và ban lãnh đạo thì Vietinbank vẫn speed up ra các cái sản phẩm và ra các cái nguồn lực đầu tư trên thị trường. Em cũng hay hỏi đến cái việc là, và rất là nhiều các cái khách hay gặp cái vấn đề liên quan đến nhân sự. Cái số 1 là tuyển dụng nhân sự phù hợp làm thế nào cho tốt. Số 2 là làm sao mình có thể đào tạo nhanh chóng, có thể là tham gia và gọi là năng suất nhất có thể. Số 3 là làm sao mình giữ chân được họ với mình. Thì đặc biệt với cả các bạn Gen Z hiện tại thì cái việc gọi là cái nhảy việc nó là một cái việc rất bình thường. Nó không còn gắn bó như có thể chị là đã gắn bó trên 10 năm rồi thì gần như là
hire to retire là mọi người sẽ vào công ty và về hưu với công ty đó. Với các bạn trẻ đây nó không phải là câu chuyện nữa rồi, mà các bạn sẽ muốn trải nghiệm nhiều chỗ. Thì hiện nay câu chuyện này thì bên mình đang xử lý như nào, hoặc đang nhìn như thế nào? Thực ra thì đúng là làm việc với các bạn trẻ thời nay thì nó sẽ hơi khác một chút ý. Thì bản thân ví dụ như những người phụ trách trực tiếp như mình câu chuyện của nhân sự có những cái chính sách thu hút thì mình xin phép là không được chia sẻ vì nó không phải area của mình. Nhưng at least là cái người mà head department như mình và người lãnh đạo, gọi là lãnh đạo các bạn, thì sẽ làm như nào để giữ chân các bạn. Thì câu chuyện quan trọng nhất là mình nghĩ đối với các bạn trẻ là phải tạo cơ hội cho các bạn thể hiện. Tại vì bây giờ nó có nhiều yếu tố thu nhập cũng là một yếu tố các bạn cân nhắc. Nhưng mà khi mà mình quá trẻ, khi còn trẻ thì mình nghĩ là mình sẽ quan tâm hơn nữa là cái gì tôi được thể hiện cái cá nhân, cái tôi của tôi để tôi được phát triển. Thì vào Vietinbank, ví dụ nếu mà làm với lãnh đạo như mình thì các bạn yên tâm, các bạn sẽ được thể hiện. Vì khi bạn thể hiện như thế có lợi cho các bạn và có lợi cho tổ chức. Mình sẽ trao các cái cơ hội để cho các bạn thể hiện trong công việc. Thì đó là mình sẽ cố gắng tạo cho các bạn các cơ hội thử thách chính mình. Thì cũng là chị là một cái trường hợp điển hình vì là đang từ risk chuyển sang một cái mảng hoàn toàn không liên quan, đúng không ạ? Nếu mà bây giờ chúng ta đi sâu hơn về chút về liên quan đến các cái product ấy, thì các cái product hiện tại ấy, thì ví dụ như kiểu là các cái chương trình mà mình đang đưa ra thì mình đo lường thế nào là thành công của một cái sản phẩm. Thì những cái yếu tố nào chị được đánh giá, hoặc là những cái gì mà nằm trong cái bộ KPI để đánh giá? Thực ra thì như Cường nói, nó sẽ có luôn những cái yếu tố đo lường hiệu quả. Nó định lượng bằng một con số thì mình sẽ phải đạt được về mặt quy mô cũng như là về mặt lợi nhuận. Khi bất cứ một cái product nào làm thì mình đều phải tính toán đến câu chuyện đấy. Trừ những cái product đường dài nào mà mình thấy rằng là câu chuyện acquire được khách hàng, sau đấy thì cross sell, upsell thêm các cái product khác thì nó sẽ là có những cái KPI cho một cái life cycle của sản phẩm. Đấy thì nó có những cái chỉ số định lượng về mặt quy mô, volume phải đạt được. Sản phẩm nào là sản phẩm mà chị ấn tượng nhất và tự hào nhất? Sản phẩm, thực ra thì trong quá trình làm khá nhiều sản phẩm, mảng aerial của mình cũng khá nhiều. Nhưng mà có lẽ là một cái sản phẩm mà mình thấy rằng hợp tác với cả bên đối tác Grab mà mình thấy rằng nó thay đổi rất nhiều cái tư duy của một bank nhà nước. Kiểu Vietinbank chỉ làm những cái khoản món lớn phục vụ những cái khách hàng mà gọi là affluent mass trở lên ý. Tuy nhiên khi hợp tác với cả Grab thì mình đã thuyết phục được ban lãnh đạo quan tâm care đến những cái món service, những cái món cho vay nhỏ đối với cái đối tượng nó có thể gọi là yếu thế, những cái đối tác của bên Grab. Thì làm sản phẩm nó vất, nó có những cái con đường rất là dài phải đi qua, trải qua. Nhưng mà mình thấy rằng là khi hợp tác được với cả đối tác như vậy thì cũng khá là tự hào. Mình đã thuyết phục được ban lãnh đạo Vietinbank tin và trao một cái cơ hội hợp tác với một cái đối tác fintech. Nó rất nhiều cái mới ở trong đấy. Có nghĩa là ra là đúng là ví dụ như kiểu là nói về cái việc là Vietinbank và Grab kết hợp và hợp tác với nhau thì nghe nó hơi lạ. Đúng rồi. Tại vì là một ông Big Four, một ông là ông công nghệ và unicorn của khu vực. Tại vì ví dụ như cái câu chuyện này là bắt tay với cả một ông Kỳ Lân của khu vực. Thì gần như là ví dụ như kiểu em ở góc độ người dùng hoặc là thị trường thì có vẻ không nghe đến nhiều. Nhưng mà có những unique selling point nào mà Vietinbank đang có mà có thể mình có thể chia sẻ được không? Mình cũng không biết là nên gọi unique selling point, nhưng mà gần đây thì Vietinbank khá là tự hào trong cái chiến dịch mà mình đồng hành với Denvo, trong cái chiến dịch mà marketing để cho thấy rằng là Vietinbank nó hai cái hình ảnh nó rất là như Cường vẫn nói, một người cứng nhắc làm về tài chính, finance, tính toán cùng với một nghệ sĩ ở trong cái giới underground. Hai cái hình ảnh đấy mà bình thường hình dung match với nhau là đã rất là khó. Nhưng mà khi Vietinbank quyết định làm cái chiến dịch đấy để cho thấy nhiều cái yếu tố ở đây, sự chuyển đổi mạnh mẽ, chuyển dịch mạnh mẽ, một cái concept nó khác lạ. Và ngay cả cái tên của chiến dịch là sống một đời có lãi, nó cũng rất khác biệt. Ở đây lãi là Vietinbank muốn mang đến một cái lãi cho khách hàng ở cái giá trị tinh thần. Ngoài cái việc là các cái dịch vụ tài chính, cái lãi thông thường đây thì một cái giá trị tinh thần cho các khách hàng khi là họ được tham gia cái show của Dan, rồi là các cái ưu đãi khác của Dan. Và ngay cả là nhân viên của Vietinbank thì mình đã thấy có một cái lãi ở đây là mình được tâm huyết, được cống hiến cho một cái dự án rất lớn như vậy. Đó, thì nó là cái điểm mà nó là tại cái thời điểm này một cái chiến dịch như vậy mình thấy nó cũng rất là hay. Lý do tại sao lại chuyển mình như vậy và tại sao lại bây giờ là có vẻ như là Vietinbank đang hướng tới để
để phục vụ và xây dựng một cái hình ảnh là đối với các bạn trẻ là chúng tôi cũng biết hợp tác với cả các cái đối tác kiểu này, chúng tôi cũng mong muốn hợp tác với cả các đối tác kiểu này. Thì lý do đằng sau là gì? Thì đó, hợp tác với cả các công ty fintech, hợp tác với một cái nghệ sĩ underground để thấy rằng là như mình nói, đấy là một sự chuyển dịch mình mạnh mẽ. Nó cũng là cái thông điệp, tức là Vietinbank mình hòa mình vào với cả customer, thật sự là hòa mình cùng với customer. Đấy. Thực ra là trong thời gian vừa rồi em cũng có chia sẻ rất là nhiều các cái doanh nghiệp thì cái việc retention hoặc là giữ chân các cái nhân viên của mình thì ngoài cái việc là có thể là một cái văn hóa đặc thù là không ở đâu có thể là những cái gọi là phần tiền sẽ cao hơn thị trường. Nhưng mà ở đây thì đúng là một cái gọi là như chị gọi là yêu. Thì làm sao chúng ta tạo được cái môi trường để nhân viên yêu công ty, yêu doanh nghiệp? Thì như mình nói, nó từng các cái lớp đồng nghiệp với nhau này, rồi là các lớp là các lãnh đạo cấp trung như mình hoặc các cái lớp lãnh đạo cấp cao hơn, thể hiện một cái sự gắn bó với văn hóa của doanh nghiệp. Thì lúc đấy ít nhiều gì mình cũng sẽ truyền tải được các cái việc đấy đến những cái cá nhân. Tất nhiên nó vẫn có các cái tỷ lệ các bạn trẻ vì một lý do nào các bạn rời bỏ. Thực ra cũng chia sẻ cái giai đoạn này Vietinbank cũng bị rất nhiều các cái đối thủ là thu hút các cái nhân sự giỏi. Thực sự tại vì sao? Tại vì mình cũng đào tạo các bạn và có những cái cơ hội làm việc, các bạn trải qua các cái kinh nghiệm đấy, cho nên các đối thủ cũng rất muốn thu hút và trả những cái mức lương rất là hấp dẫn. Nhưng mà thật sự cảm động khi nghe các bạn nhân viên chia sẻ với mình là em thật sự yêu quý Vietinbank và quý cách làm việc của chị nên em sẽ ở lại. Và em thấy rằng thực ra cái việc yêu quý đấy nó là một yếu tố, nhưng thấy rằng mình xây cho các bạn ấy một cái lộ trình phát triển nó cá nhân hóa cho các bạn ấy, vì các bạn ấy bảo rằng là khi các bạn ấy muốn rằng các bạn rời khỏi đây khi các bạn thật sự trưởng thành. Chứ là ở cái tại thời điểm này các bạn vẫn thấy nhiều cái cơ hội các bạn học hỏi được từ mình, học hỏi được từ Vietinbank, phát triển từ Vietinbank. Nên các bạn sẽ chỉ rời đi khi mà các bạn đã có một cái yếu tố trưởng thành. Cho nên các bạn vẫn đồng hành, ít nhất các bạn vẫn cảm thấy yêu. Thì như cá nhân mình vẫn thấy yêu và vẫn cảm thấy rằng cống hiến được tiếp cho Vietinbank, cho nên mình sẽ ở lại. Theo đánh giá của chị thì mình phải cần bao nhiêu thời gian để mình có thể yêu được cái doanh nghiệp? Thực ra thì nó cũng giống như trong tình yêu ấy. Nó có thể là ngay từ cái đầu tiên, sau đấy thì nó hòa hợp và nó sống được với nhau. Đấy thì mà nó sẽ trải qua một thời gian để đánh giá là cái yếu tố gắn kết với nhau nó không bị xao động. Chứ còn yêu thì mình nghĩ là yêu một người nào đó hay yêu một doanh nghiệp thì nó cũng có những cái cảm tình ngay từ lúc đầu. Sống với nhau hòa hợp thì cũng như thế, nó cũng từ dưới 3 năm trở đi, mà nó là cái khoảng thời gian nó dễ lung lay nhất. Còn trên khoảng 3 thời gian thì bạn đã quen, bạn đã hòa hợp với nhau thì bạn sẽ ở lại. Trước khi chúng ta kết thúc cái cuộc trò chuyện ngày hôm nay thì rất là quan tâm, tại vì là chị cũng là một người gọi là ngoài cái luồng truyền thống. Điều gì khiến chị Phương hứng khởi lạc quan về Việt Nam? Ở Việt Nam là mình có người giúp việc. Ngày xưa mình sống từ nhỏ bên châu Âu là không có người giúp việc, đấy là động lực để về Việt Nam. Nếu mà liên quan đến ngân hàng thì là một cái hiểu lầm về ngành ngân hàng mà người khác hay có. Tức là tận thu khách hàng, cái đấy là nó là một ngành hiểu lầm về ngân hàng. Thay đổi gì mới nhất của ngành ngân hàng trong mấy năm vừa qua? Thì cái quá trình chuyển đổi số cũng là những cái thay đổi và đầu tư rất lớn của ngành ngân hàng trong lĩnh vực thời gian vừa qua. Theo chị thì là những kỹ năng nào, kiến thức gì chúng ta cần để phát triển sản phẩm? Mình nghĩ là yếu tố quan trọng nhất là bạn phải care đến khách hàng. Tức là cái customer journey nó sẽ là rất là quan trọng. Thông thường thì 10 giờ sáng ngày Chủ nhật thì chị hay làm gì? Mình sẽ đưa con đi bơi. Có một bộ phim nào hoặc cuốn sách nào mà chị đang rất ấn tượng mà muốn chia sẻ với mọi người không? Cái phim mới nhất trên Netflix đấy là Bất Quà. Rất là cảm ơn chị Phương. Mặc dù cái lịch rất là bận nhưng mà chị đã dành thời gian đến TechSpace để chúng ta có một cái buổi trò chuyện rất là thú vị. Rất là cảm ơn chị Phương đã dành thời gian. Cảm ơn. Cảm ơn Cường rất nhiều.